Xin chào và chúng ta lại đến với nhau trong một cái video mới của cái kênh là Rewind Thinking. Và trong cái video ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một vài người. Và tôi nghĩ là những người này tôi đã phỏng vấn, tôi đã trò chuyện với họ, họ có rất nhiều cái câu chuyện hay. Trong video này tôi sẽ tóm mỗi người một điểm hoặc là 2 điểm tối đa thôi, để mà chia sẻ cho các bạn biết thứ nhất họ là ai và cái gì trong cái câu chuyện của họ là điểm nhấn mà tôi muốn chia sẻ trong cái video mà gửi đến cho các bạn ngày hôm nay cùng cái bài học của nó. Tôi muốn các bạn lắng nghe nó như một cái lời mời gọi của một cái người bạn nên là tôi gửi đến cho các bạn, để mà các bạn xem thử là cái lời mời gọi đó, khi các bạn lắng nghe, các bạn cho nó một chút thời gian để suy nghĩ và các bạn chiêm nghiệm nó một chút, xem thử là các bạn áp dụng nó được như thế nào trên cái hành trình phát triển của các bạn. Các bạn xem thử các bạn có những cái người nào trên cái hành trình mà các bạn đang đi đó, có những cái hình ảnh tương tự, có những câu chuyện tương tự mà họ cũng làm được, để lấy đó làm cái động lực khiến cho các bạn có thể làm cái điều gì đó tuyệt vời hơn trên cái hành trình của mình. Ok. Thì tôi giới thiệu cho các bạn một chút về tôi và những gì bà xã tôi và tôi làm trong khoảng thời gian khoảng gần 5 năm đổ lại đây ấy. Thì chúng tôi có một cái cơ duyên rất là đặc biệt. Cái cơ duyên đó rất là may mắn là được kết nối này, được mời gọi này, được trò chuyện và phỏng vấn với rất nhiều chuyên gia ở trên tới bây giờ là hơn 100 nước khác nhau, rồi hơn 1.200 chuyên gia, và chúng tôi đã ngừng đếm cái số nước và cái số chuyên gia mà chúng tôi phỏng vấn từ hè của năm 2025. Và cái lượng chuyên gia mà chúng tôi phỏng vấn nó trải dài trên cả 7 châu lục. Và bởi vì như vậy cho nên chúng tôi được cái gọi là Official World Record nó ghi nhận là hai vợ chồng có cái kỷ lục thế giới làm được cái điều như vậy, và nó vượt xa những gì mà chúng tôi đã từng nghĩ mình có thể làm. Cái chương trình này bắt đầu rất là đơn giản các bạn. Cái hồi mùa dịch tháng 7 của cuối tháng 7 năm 2021 thì thứ nhất là dịch Covid, lúc đó là chúng ta cả nước giãn cách xã hội, ai ở nhà nấy đúng không các bạn. Và tôi và Vivian cũng chẳng ra ngoài để gặp bạn bè khách khứa, đi chơi tập thể dục thể thao gì hết, không đi đâu được hết. Thì lúc đó cũng thấy rất là nhiều anh chị là chia sẻ cái nỗi lo lắng, cái tâm tư, rồi cái câu chuyện là không biết tương lai nó sẽ như thế nào, sức khỏe của họ, của người thân, rồi công việc nó ra làm sao. Thì cái sự chia sẻ đó nó rất là hợp tình hợp lý. Chỉ có một cái mà tôi thấy không có hài lòng với thời điểm đó, các bạn biết là sao không? Là họ là những cái người lãnh đạo, và ở cái vị trí là lãnh đạo, đứng đầu một cái tổ chức, đứng đầu một cái doanh nghiệp, đứng đầu một cái ngành nghề gì đó. Thì cái sự chia sẻ đó nó sẽ gây ra những cái hoang mang cho những người mà họ làm việc cùng, và bởi vì họ có cái trách nhiệm ở cái người đứng đầu mà, cho nên tôi biết là bất kể cái gì họ nói nó sẽ ảnh hưởng tới những người khác rất là nhiều. Và mình không thay đổi được những gì mà họ làm, những gì họ muốn làm, muốn nói, mình không thay đổi được. Cho nên Vivian và tôi mới ngồi lại nói chuyện với nhau là mình có thể làm được cái gì trong cái thời điểm giãn cách xã hội này, để hai đứa vẫn có thể học tập phát triển này, hai đứa vẫn có thể có cái niềm vui trong cái lúc mà ở nhà không có ra ngoài đường được thì mình làm cái gì này, vẫn có thể mở rộng mối quan hệ của mình, và đặc biệt là lan tỏa cái điều gì đó tích cực cho người khác. Tôi luôn có một cái niềm tin là nếu như mà có một cái xấu mà chúng ta có 2 cái tốt, có 3 cái tốt, có 4 cái tốt, nó sẽ vừa dập được cái xấu này bằng cái số lượng của nó, đúng không các bạn? Và đó là cái niềm tin của tôi. Cho nên là nếu như mà chúng ta nỗ lực để làm những cái tốt đẹp cho mình mỗi ngày, thì dần dần những cái xấu nó sẽ được thay thế mà thôi. Phải nỗ lực để làm cái điều đó. Thế là chúng tôi mới bắt đầu hỏi những anh chị mà chúng tôi biết là anh chị nghĩ sao, thì họ đều nói là cái ý tưởng tuy là hay đó, nhưng mà chả ai nghe đâu hà, chả ai hưởng ứng đâu hà, chả ai quan tâm đâu hà. Bởi vì thứ nhất là người Việt Nam mình không có nói tiếng Anh, mà Hà và Vivian là đang muốn hướng đến những người chuyên gia ở khắp nơi trên thế giới, thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng tiếng Anh. Mà như vậy thì sẽ không có ai ủng hộ đâu Hà ơi, là một. Cái thứ hai là Hà và Vivian là tay mơ mới chuyển qua cái mảng này, chưa biết gì về podcasting, cũng chưa biết là sẽ bắt đầu như thế nào, cũng chưa có công cụ, cũng chẳng có cái gì hết. Thì cái này là giống như là
bước ra để mà đón nhận cái sự thất bại, đừng có mong chờ cái gì hay ho cả đâu nha. Cái thứ ba là họ cũng nói là những người mà giỏi như vậy á, họ rất là bận rộn cho nên họ cũng sẽ không có phản hồi những cái lời mời gọi của Vivian và Hà đâu, đừng có mơ mộng hão huyền. Nói chung á là tạt nước lạnh, là tạt nước sôi, đủ kiểu hết. Và lúc đó hai vợ chồng chúng tôi mới nghĩ này, khó thì mình mới chơi chứ, dễ thì mình nói làm gì. Cho nên quyết định là ok, chưa ai làm hết thì mình làm, sợ khó thì cứ đi vào để xem thử nó khó tới cái cỡ nào, rồi bắt đầu để mình xem mình trong cái khó đó mình ló cái khôn ra làm sao mình học được cái gì. Và các bạn, cho tới những cái ngày đầu tiên mà chúng tôi bắt đầu làm á, mọi thứ chúng tôi có cũng rất là đơn giản thôi. Có một cái iPad đó thì nó có một cái tài khoản Microsoft Teams. Trên cái tài khoản Microsoft Teams đó thì chúng tôi có thể ghi âm được, ghi hình được. Và lấy cái ghi âm và ghi hình đó để mà chia sẻ. Rồi có cái tài khoản LinkedIn của mình để mà bắt đầu tìm những người hay để mình mời gọi. Rồi một tin nhắn, rồi một email, rồi một cái lời nhắn ở trên cái nền tảng LinkedIn đó để kết nối với ông A, bà B, anh C, chị D. Và mời gọi họ. Thì rõ ràng nó giống y chang những anh chị mà đầu tiên mà nói với chúng tôi là rất là khó. Và chúng tôi trải qua y chang như vậy đó các bạn. Cứ gửi 9 cái thư mời ra, thì hết 10 cái thư mời thì 9 cái là những lời từ chối, ở trong đó vô số những cái khác là im lặng, không trả lời gì hết, coi như là đọc thư và làm ngơ luôn, đọc tin nhắn và làm ngơ luôn. Nhưng mà rồi cái hành trình nào mà có tối tăm bao nhiêu nữa, cái ngày thì bão tố có như thế nào thì ngày rồi cũng sẽ tới lúc mặt trời nó ló dạng, bình minh nó sẽ lên, cơn bão nó sẽ qua, ngày bình thường nó sẽ lại. Tự nhiên là sẽ có một người đồng ý tham gia phỏng vấn, rồi có 2 người đồng ý tham gia phỏng vấn, rồi có 10 người đồng ý tham gia phỏng vấn, tới 100 người. Đầu video tôi có nói các bạn là chúng tôi đã làm hơn 1.200 người ở 100 quốc gia khác nhau, hơn 100 quốc gia khác nhau. Và được cái World Record là kỷ lục thế giới, rồi được gọi là bằng tiến sĩ danh dự của một cái tổ chức của trường đại học ở bên về cái cộng đồng người mà nói tiếng Spanish là tiếng Tây Ban Nha. Cho nên là nó vượt xa những cái gì mà chúng tôi đã từng nghĩ. Và khi nãy tôi nói về cái từ chuyên gia các bạn, chúng tôi phỏng vấn cái nhóm CEO, CFO rồi CMO những cái tổ chức lớn hàng đầu thế giới. Chúng tôi phỏng vấn những cái người mà entrepreneurs, là những người mà doanh nghiệp mà startup mà thành công được ghi nhận rất là nhiều. Chúng tôi phỏng vấn những cái executive coach, là những cái người mà làm khai vấn nổi tiếng trên toàn cầu, những best-selling authors, là những người viết sách mà bán hàng triệu ấn phẩm trên thế giới. Chúng tôi phỏng vấn những cái scientist, là những cái người mà nghiên cứu khoa học, rồi researcher, rồi những người rất là khó để mà có thể tìm gặp, những người neuroscientist này, những người doctor là bác sĩ mà nổi tiếng này. Rồi chúng tôi phỏng vấn astronaut là phi hành gia. Chúng tôi phỏng vấn cái người head of science của NASA, là cái người mà đứng đầu về cái mảng khoa học của NASA. Chúng tôi phỏng vấn COO của NASA, là cái người mà giám đốc vận hành của hệ thống NASA. Và trong những người mà astronaut chúng tôi phỏng vấn thì có một người mà tôi cũng sẽ nói câu chuyện của anh đó trong cái ngày hôm nay cho các bạn. Cái anh đó tên là Charlie Duke. Từ trước tới giờ đã có 12 người, đều là nam hết nha, phi hành gia từng đặt chân lên mặt trăng. Và 12 người đó đều đi trong cái sứ mạng gọi là Apollo Mission, sứ mệnh của Apollo. I think with more knowledge that you get, and the older you get more maturity, and you can analyze situations more rationally than now I can see that happens to me in my life as I've gotten maturity and more experience, and I can. Và người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng là Neil Armstrong. Thì lúc Neil Armstrong lên cái phi thuyền rồi bay ra khỏi quỹ đạo trái đất, bay lên mặt trăng rồi hạ cánh trên mặt trăng rồi trở về lại quỹ đạo của trái đất an toàn á, cái người ở dưới mặt đất này mà điều hành cái trạm cái điều phối ở dưới này trò chuyện với Neil Armstrong, trò chuyện với chuyên gia ở dưới mặt đất để tìm ra những cái giải pháp để đưa ra cái hướng dẫn khoa học cho Neil Armstrong có thể làm trong bất kể cái trường hợp nào. Rồi thì cái người đó tên là Charlie Duke.
chúng tôi phỏng vấn Charlie Duke. Rồi sau khi mà Neil Armstrong đi lên trên cung trăng, vài năm sau thì tới phiên Charlie Duke cũng lên trên cung trăng. Thì lúc chúng tôi phỏng vấn Charlie, lúc đó ông đã 89 tuổi rồi các bạn. Tôi sẽ không kể lại cái hành trình tôi phỏng vấn Charlie nó như thế nào, bởi vì các bạn có thể tìm những cái video mà tôi đã chia sẻ. Chúng tôi có nói rất rõ về cái hành trình là vượt qua những cái khó khăn như thế nào để tìm được Charlie Duke, và những bài học rất hay để tìm được ông, để cho các bạn biết là các bạn có thể luôn luôn tìm được giải pháp. Còn bây giờ cái video này mình nói là bài học gì từ Charlie gửi đến cho chúng ta, thì Charlie nói như vậy các bạn này. Charlie tôi sẽ nói là 2 bài học ha. Và xin lỗi các bạn nha, tôi vừa kể cho các bạn nghe và tôi cũng vừa suy nghĩ là mình sẽ nói cái gì, chứ chưa có viết trước cái script gì hết á. Cho nên là Charlie nói là mình phải chờ, phải có đủ cái sự kiên nhẫn. Bởi vì ví dụ như là tại thời điểm đó, khi mà bạn được lên trên mặt trăng, cả cái thế giới này đâu có ai là được đặt trên mặt trăng đâu. Cho nên là Neil Armstrong là người được cái vinh dự là có được trao cái sứ mệnh của loài người để đi thám hiểm và đặt cái bước chân đầu tiên đi lên mặt trăng, mở ra cái hành trình thám hiểm cái quỹ đạo, cái vũ trụ thiên hà bao la này. Thì những người khác giống như ông cũng sẽ có cái ham muốn như vậy, bởi vì tôi đang cầu một xíu nữa là tôi được cái vị trí như Neil Armstrong, tôi đang hỗ trợ cái vị trí ở dưới mặt đất này đó. Và tôi cũng được đào tạo là một phi công, tôi cũng được đào tạo là trong cái môi trường khắc nghiệt để có thể một ngày trở thành phi hành gia. Tôi đủ điều kiện ý như Neil Armstrong hết đó. Nhưng mà bây giờ Neil được lên rồi, khi nào tới tôi? Và cái sự chờ đợi đó nó rất dễ gây ra cho chúng ta cái sự bức xúc, bức bội, cái sự giận dữ. Vì là tại sao là người đó mà không phải là mình? Tại sao cái cuộc đời này nó không công bằng như vậy? Và các bạn biết không, các bạn thử tưởng tượng ở trong cái công việc của các bạn cũng vậy thôi. Tự nhiên có đứa nó được lên cái vị trí cao hơn, có đứa nó được sếp yêu thương sủng ái hơn, mà tại sao không phải là mình? Đôi lúc chúng ta cũng sẽ giận dữ, chúng ta cũng sẽ khó chịu bực bội. Và những lúc giận dữ khó chịu bực bội đó, nhiều người sẽ nói là tôi nghỉ việc, tôi chuyển công việc khác, hay là lên mạng nói xấu, nói sếp, bực bội bản thân, uống cái say mềm để quên cái thực tại phũ phàng là mình không phải là con cưng của sếp, mình không được sự ưu ái, cái sự sủng ái đó, đúng không? Nhưng mà người chuyên nghiệp, Charlie nói như vậy này, mình biết mình chưa được chọn là phải có những cái lý do mình chưa được chọn. Có thể sức khỏe mình chưa đủ tốt, có thể tại thời điểm đó mình thiếu điểm này, thiếu điểm kia. Bây giờ cái việc của mình là tập trung vào phát triển những cái điểm khiếm khuyết của mình, tập trung vào tận dụng cái thế mạnh của mình, tập trung vào làm bền bỉ. Và cái bền bỉ đó, cái sự nỗ lực đó cộng với sự kiên nhẫn đó, rồi tới một lúc mình sẽ gặt được cái hoa thơm trái ngọt mà thôi. Và đến một thời điểm ông trở thành là cái phi hành gia dự bị cho cái chuyến Apollo Mission 15. Đó là gần sát nữa nhưng mà vẫn chưa được đi lên trên mặt trăng. Và cái Apollo Mission 16 ông trở thành người lên trên mặt trăng, phi hành gia lên trên mặt trăng. Đó các bạn, cho nên là cái sự kiên nhẫn nó là một cái vấn đề, một cái tính cách rất là hay mà chúng ta cần phải có. Phải trong cái kiên nhẫn đó, cái sự nhẫn nại đó, hãy để cho cái tư duy tích cực nó hướng cho mình đi tìm những cái gì đó giúp cho mình học, giúp cho mình vươn lên, giúp cho mình giỏi hơn nữa. Điều đó vô cùng quan trọng. Và nếu nó sẽ rất dễ để rơi vào trong cái bẫy của cái sự bực bội, sự khó chịu, sự giận dữ. Nhưng người giỏi họ sẽ chọn cái giải pháp làm khác. Ok. Cái bài học thứ hai của Charlie nó sẽ liên quan đến cái trước khi bạn đi ngủ. Và cái này là một cái quá hay mà tôi cũng muốn chia sẻ cho các bạn. Tức là Charlie nói như vậy nè: trước khi tôi đi ngủ, cả một cái ngày đó tôi có thể có bao nhiêu chuyện nó xảy ra mà nó làm cho tôi bực bội với bản thân mình, bực bội với những người xung quanh của mình. Và cụ thể là trong trường hợp mà ông kể là ông có thể là có ngày ông sẽ bực bội với cái người vợ của ông tên là Dorothy. Thì
cái thời điểm mà trước khi hai người đi ngủ á, ông sẽ luôn luôn quay qua cho Dorothy và nói là I love you, là tôi yêu bà. I forgive you, là tôi bỏ qua cho những gì bà đã làm mà làm khiến tôi bực bội của ngày hôm nay. Please love me and forgive me, là hãy yêu tôi và hãy bỏ qua cho những gì mà ngốc nghếch mà tôi đã làm trong ngày hôm nay. Và ông cũng nói là I love myself, tôi yêu bản thân mình và hãy tha thứ cho chính bản thân mình vì những cái sự ngốc nghếch mà mình đã làm trong ngày hôm nay. Ngốc nghếch đó có thể là một cái suy nghĩ, có thể là một cái lời nói, có thể là một cái hành động, có thể là một cái cau mày thôi, nhưng không xứng đáng để mình phải làm cái điều như vậy. Và ông nói là trước khi đi ngủ là lúc chúng ta xả hết những cái đó đi, xả hết những cái bực bội đi, xả hết những cái ngu ngốc của mình đi, hãy yêu bản thân mình, hãy xin cái sự tha thứ đó. Và đừng để ôm cái nguồn năng lượng tiêu cực nó đi vào trong giấc ngủ của mình. Khi mình xả ra hết như vậy, mình đi vào trong giấc ngủ một cái tâm thế là nó thoải mái, để ngày mới của mình nó được tiếp nạp một cái năng lượng nó cũng tích cực, nó cũng thoải mái. Và cái bài học của ngày hôm trước khi đi ngủ đó, nó sẽ nhắc cho mình để mà mình phải xin mình phải xin cái sự tha thứ. Rồi mình cho đi cái sự tha thứ. Đó là một cái tuyệt vời. Cho nên nó sẽ giúp cho mình bắt đầu cái ngày mới bằng cái nhớ lại cái bài học của ngày hôm trước. Tại sao tôi đã xin, tại sao cái gì tôi đã cho, và ngày hôm nay tôi làm sao để tôi bớt xin cái sự ngu ngốc của nó đi, mà hãy cho nhiều hơn cho người khác. Và đó là bài học rất là hay. Ok, những bạn nào mà muốn biết thêm về cái câu chuyện của Charlie như thế nào thì đi lên cái trang YouTube của tôi để tìm thử trên cái tên là Charlie Duke, và các bạn sẽ thấy được cái video mà tôi kể về ông, hay là video ông trò chuyện với chúng tôi. Ok. Cái người thứ hai, đầu năm nay thì tôi mới suy nghĩ là ở trong cái thế giới mà chúng tôi đã phỏng vấn, nó vẫn thiếu nhiều cái ví dụ của những người là vận động viên thể thao mà đẳng cấp quốc tế. Chúng tôi cũng có phỏng vấn một vài người là vận động viên thể thao đẳng cấp quốc tế mà được giải Olympic, huy chương vàng Olympic, rồi cũng là nhiều người đặc biệt. Có những người là đạp xe gọi là xuyên hết nước Mỹ, đạp xe xuyên hết Sahara, rồi những người chạy bộ gọi là cái giải gọi là Extreme Endurance, là những cái giải mà ông đó là còn đặc biệt nữa, tức là ông đó là bị mất một chân, mất một chân trái và mất một tay đó, tay trái nữa, mà mất một chân và mất một tay, tức là mỗi bên nữa ông mất một bên vậy đó. Và anh tên là Chris Moon, là người Anh, và anh bị mất lỗi vì sao, là anh đi gỡ mìn trong những cái chương trình thiện nguyện á, ông đi qua châu Phi, ông gỡ mìn hậu chiến tranh á, và nổ bùm. Thì khi bị nổ như vậy là bay cánh tay bay cái chân á, thì mọi người nghĩ là cái cuộc đời anh tàn rồi nha các bạn. Nhưng mà với ý chí, với nghị lực, cái con người đó 1 năm sau thôi ra khỏi bệnh viện, là 1 năm sau là anh chạy cái giải full marathon của London. Rồi 1 năm sau đó là anh tham gia những cái giải chạy gọi là khắc nghiệt nhất trên hành tinh này, dễ sợ lắm. Đó là cái tên là Death Valley, là cái thung lũng chết. Những cái giải chạy như vậy đó, rồi chạy xuyên cái sa mạc Sahara. Wow đó. Và với một tay một chân mà ông làm được cái điều đó. Rồi tới một lúc đó thì một cái mùa Thế vận hội ở Nhật, thì ảnh là được thế giới chọn để là người đem cái đuốc đó để thắp sáng cái Thế vận hội ở Nhật. Các bạn, nó tuyệt vời. Và lúc đó tôi mới nhận ra là mình vẫn còn thiếu rất nhiều những cái câu chuyện của những người vận động viên giỏi và cái sức bền gọi là ghê gớm như vậy, để mà mình có thể nghiên cứu thêm cho cái nghiên cứu của chúng tôi là chương trình Rewired Thinking và Hello Newness này, là đón chào cái sự mới mẻ. Chúng tôi tin cái sự mới mẻ là cái mà món quà mà bạn có thể tặng cho bản thân mình, và đó cũng là một cái trí thông minh bạn có thể áp dụng. Bởi vì khi mà bạn dám đón nhận sự mới mẻ, dám tìm hiểu về sự mới mẻ, dám học trong cái mới mẻ đó, bạn sẽ trở nên giỏi và khác biệt vô cùng. Và chúng tôi rút ra cái câu chuyện đó từ những cái người mà chúng tôi phỏng vấn đó các bạn. Thế là chúng tôi mới đặt ra mục tiêu để đi năm 2026 này, để đi tìm những người mà gọi là trong nhóm siêu giỏi về sức khỏe đó, để mà đi phỏng vấn họ. Thì cái người thứ hai mà tôi giới thiệu cho bạn ngày hôm nay, chị, và một cái ví dụ nhanh của chị thôi. Chị tên là Elizabeth McColgan.
Thì Elizabeth McColgan ở trong cái làng điền kinh á, của thế giới á, là chị là có tên có tuổi cái thời của chị luôn. Và cái giải chạy của chị, cái kỷ lục của chị tới 20 mấy năm sau người ta mới có thể phá vỡ được cái kỷ lục đó, là chạy điền kinh 10 cây số. Và cái người phá kỷ lục của chị là Eileen McColgan, là con gái của chị sau này. Ok. Và cái bài học của Elizabeth là như vậy này các bạn nè. Elizabeth nói là có rất nhiều người muốn làm một cái điều gì đó mà tích cực và cần thiết cho bản thân mình, nhưng mà họ sẽ luôn luôn chờ đợi để đến cái cơ hội đó, đúng cái thời điểm đó. Thời tiết nó phải tốt này, rồi giày dép ta phải có đầy đủ này, trang phục ta phải có này, rồi tình trạng sức khỏe ta phải gọi là tốt nhất thì tao mới bắt đầu những cái việc mà để mà giúp phát triển sức khỏe của mình, ví dụ như chạy bộ, ví dụ như đạp xe đạp, ví dụ như là làm những cái gì đó hoạt động ngoài trời để cho tốt cho sức khỏe của mình. Nhưng mà cái câu chuyện của chị nói với tôi như vậy này các bạn, đó là nếu mà bạn chờ tới cái thời điểm đó, bạn sẽ phải là người luôn luôn chờ, và bạn sẽ giống như bao nhiêu người khác để mà chờ tới cái thời điểm đó. Còn những người đặc biệt, những người giỏi, những người xuất sắc, họ sẽ tạo ra cái thời điểm thay vì là chờ cái thời điểm. Chị nói là ngày xưa tôi chọn chạy bộ vì sao? Vì nhà tôi nghèo quá, trong nhà còn không có toilet, không có điện nước, trong nhà không có cái gì hết á. Rồi đi học, bạn bè nó tập môn này môn kia, tôi muốn tập môn này môn kia thì tôi phải có điều kiện để có thể đi tập đến từ cái chỗ tập, rồi tôi phải có điều kiện để mua được bộ đồ đồng phục, rồi mua được đôi giày. Tôi không có những cái đó, cho nên tôi chọn chạy bộ. Bởi vì sao? Rảnh lúc nào thì chạy lúc đó, rảnh lúc nào thì chạy lúc đó, và không cần phải chờ đợi, không cần phải chờ đúng thời gian. Là ví dụ như bây giờ đá banh phải đợi cả đội tụ tập được nhóm thì mới đá banh được, hay là phải chờ cho cái sân mình thuê được mới đá banh được, hay là chờ thời tiết tốt thì mới đá banh được, đúng không? Hay không, chạy bộ lúc nào tôi thích tôi chạy, tôi chạy đó. Và cái người mà đặc biệt là họ sẽ tạo ra được cái thói quen như vậy, họ làm luôn đó. Cho nên bạn muốn thiết kế cái gì cho cuộc đời của mình, đừng bao giờ chờ. Ok, cái người thứ ba. Người thứ ba tên là Mark Allen mà các bạn nhìn thấy trên màn hình này này. Cái anh Mark Allen này tháng 5 và tháng 11 mỗi năm anh sẽ qua Việt Nam mình. Ảnh là tượng đài trong cái làng chạy Ironman. Ironman là chạy 3 môn phối hợp, và ảnh là người mà có 6 kỷ lục thế giới, là người vô địch cái giải Ironman thế giới. Và được giải Ironman này nó gọi là huyền thoại nha các bạn. Còn cái tạp chí ESPN là cái tạp chí thể thao mà lớn nhất hành tinh này nó nói là Mark Allen là người có cái là độ bền, vận động viên có độ bền mà tốt nhất từ trước tới giờ mà có trong lịch sử luôn. Và ông chạy khắp bao nhiêu giải, được bao nhiêu giải. Nhưng mà câu chuyện của ông là nó hay để cho các bạn cái bài học cuối cùng trong cái video ngày hôm nay là như vậy này các bạn. Anh nói là anh đã từng muốn bỏ cuộc rất là nhiều. Vì cái thời trẻ anh là vận động viên bơi lội, và anh bơi cũng xoàng xoàng thôi, khá hơn rất là nhiều người khác, nhưng mà so với những người mà đẳng cấp thì anh còn thua xa. Và lúc đó anh mới nói là ôi, bây giờ mình đã 18, 19 tuổi rồi, mình đi theo cái hướng vận động viên này, tới cái tuổi này mình cũng chưa được cái giải gì hết, tới cái tuổi này mình cũng chẳng có tạo ra tên tuổi được gì hết, so với nhiều người khác mình còn thua xa. Vậy thì tương lai nó sẽ ra làm sao? Các bạn biết không? Và thế là có cái ý định anh muốn bỏ cuộc, thì anh mới nói là ok, thì bây giờ trước khi bỏ cuộc mình sẽ đi tìm thử một cái gì mới để cho mình trải nghiệm thêm một lần nữa. Đó là newness mà hồi nãy tôi nói các bạn đó, cái sự mới mẻ đó. Và lúc đó anh mới đi tìm, anh thấy người ta chạy bộ, bơi lội và đạp xe. Thì bơi lội anh đã làm tốt rồi này, nhưng mà chưa phải là tốt nhất. Thì bây giờ anh kêu chứ thử cộng với 2 môn kia vào thì tôi có làm tốt hơn hay không. Và khi anh chơi 3 môn phối hợp đó, ảnh từ từ ảnh vươn lên cái đỉnh cao. Nhưng mà 6 cái mùa chạy liên tiếp, 6 cái mùa tham gia liên tiếp ở cái giải gọi là World Ironman Championship, thì ảnh không có lần nào vô địch hết. Ảnh đều đi vào trong cái top 3, lúc thì đứng 3, lúc đứng nhì, lúc đứng 3, lúc đứng nhì nhất, chưa bao giờ lên đứng nhất hết đó các bạn.
và anh lại muốn bỏ cuộc nữa. Bởi vì anh kêu chứ lúc này tôi đã 20 mấy tuổi rồi, và càng lớn tuổi hơn thì cái sức khỏe của mình cũng sẽ không còn dẻo dai, không có độ bền giống như cái thời trẻ hết. Cho nên là mình phải cân nhắc là mình sẽ cần phải làm cái gì, hay là đi bỏ báo, hay là đi làm nhà hàng, hay là đi làm một cái công việc nhân viên bán hàng gì đó. Suy nghĩ như vậy luôn á các bạn. Nhưng mà lúc đó thì anh mới ngồi ở Santa Monica, là một cái phía nam của Cali á, trong một cái buổi chiều, và anh ngồi anh tự vấn bản thân là tại sao anh không trở thành người số 1 được. Tại sao anh không trở thành người số 1 được mà luôn luôn là số 2 hoặc số 3? Thì lúc đó anh mới nhận ra được một cái điểm mới mẻ nữa. Và cái điểm mới mẻ này là cái thứ thay đổi hoàn toàn hành trình của anh, và bài học dành cho các bạn nhé. Là anh nói là anh bị mất niềm vui trong cái lúc anh chạy, trong cái lúc anh bơi, trong cái lúc anh đạp xe. Tất cả anh nhìn thấy đó là địch thủ của anh ở phía trước, địch thủ của anh ở phía sau. Anh phải làm mọi thứ để anh vượt lên phía trước, vượt lên phía trước, vượt lên phía trước. Và cái nỗ lực đó là nó cần thiết, nhưng mà nó không có cái niềm vui làm cái động lực. Cho nên những cái hành trình đó nó vừa mệt mỏi về thể xác, chán chường về tinh thần, và dễ bị vùi dập khi không được cái giải mà như anh mong ước. Thì anh kêu nhé, từ đâu tự nhiên ta mất tiêu cái niềm vui chạy 3 môn phối hợp, vừa chạy vừa đạp xe vừa bơi? Tại sao cái niềm vui đó, tại sao cái mục đích đó, cái ý nghĩa của cái trò chơi đó tôi bị đánh mất, mà bây giờ tôi phải chạy đeo đuổi để được cái vị trí đứng nhất? Và cái gì đứng nhất đó nó quan trọng dữ như vậy để nó dẹp tan hết tất cả toàn bộ cái niềm vui của mình. Tới lúc đó anh mới nói là ok, tôi sẽ quay lại để chơi, nhưng mà lần này tôi sẽ chơi bằng cái niềm vui của mình. Và lúc đó lịch sử nó ghi tên Mark Allen cho những gì anh làm được. Ok, hy vọng 3 cái câu chuyện này sẽ cho bạn được những cái bài học để bạn có thể ấp ủ trong hành trình phát triển của các bạn. Các bạn nào nghe thấy cái gì hay, chia sẻ lan tỏa lại cái video này giúp cho tôi ha. Và phản hồi xem từ các bạn nghe, các bạn rút ra được cái bài học gì áp dụng cho cái hành trình phát triển của các bạn. Ok, tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại những video kế tiếp nha. Bye bye.